Chào mừng quý vị đến với bản tin quốc tế ngày 27 tháng 10 của FBNC với những thông tin nổi bật sau đây. Biển Đông không thể lặng yên trước hành động khiêu khích của Trung Quốc. Theo một báo cáo của Mỹ, hàng loạt tàu Trung Quốc đã quấy rối hoạt động khai thác dầu khí nhiều nước Đông Nam Á suốt hơn 2 năm nay. Trong khi đó ở eo biển Đài Loan, chiến đấu cơ Trung Quốc lại uy hiếp vị trí yêu thích góc Tây Nam ADIZ của hòn đảo. Đồng thời, cựu đại sứ Trung Quốc tuyên bố Bắc Kinh sẽ phá vỡ kế hoạch của Mỹ để dìu dắt Đài Loan vào Liên Hợp Quốc. Giữa căng thẳng sục sôi, hãy cùng nhìn lại vết sẹo chiến tranh trung đài trên đảo Kim Môn. Một số tin nóng khác, quan chức Mỹ khuyên Nga thận trọng trước đồng minh Trung Quốc. Mỹ muốn nâng cấp cường kích hùng mạnh nhất để giữ ưu thế trước Trung Quốc. Nga cảnh báo Đức không nên thách thức sức mạnh quân sự từ Moscow. Tổng thống Joe Biden tham dự thượng đỉnh ASEAN. Tất cả diễn biến mới nhất trên toàn cầu sẽ có trong bản tin ngay sau đây. Trung Quốc đã quấy rối tàu dân sự xung quanh mỏ dầu khí của Malaysia trên Biển Đông suốt 2 năm qua, theo sáng kiến minh bạch hàng hải châu Á AMTI, một tổ chức nghiên cứu ở Washington mới đây cho biết. Ông Greg Polling, giám đốc AMTI nói rằng tàu hải cảnh Trung Quốc muốn kiểm soát cụm bãi cạn Luconia, nơi tập đoàn dầu khí quốc gia Malaysia Petronas có nhiều giàn khoan dầu khí, và mỗi khi Malaysia thăm dò hay mở rộng khai thác, các tàu Trung Quốc lại được dịp tăng cường hành động quấy rối. Cụm bãi cạn Luconia được Malaysia tuyên bố nằm trong vùng đặc quyền kinh tế, là nơi đặt mỏ dầu khí Kasawari của công ty Petronas và cách bờ biển Bintulu khoảng 200 km. Hồi tuần trước, Ngoại trưởng Malaysia Saifuddin Abdullah khẳng định ông dự kiến các tàu hải cảnh Trung Quốc sẽ tiếp tục xâm phạm lãnh hải miễn là Petronas còn khai thác dầu khí ở khu vực này. Mỏ khí đốt được phát hiện vào tháng 11 năm 2011, ước tính chứa 3.000 tỷ feet khối trữ lượng khí thiên nhiên. Ngoại trưởng Abdullah còn nói, mối quan hệ giữa Kuala Lumpur và Bắc Kinh rất khó lường, nhưng hiện đã tốt hơn, bất chấp những căng thẳng trên Biển Đông. Giám đốc Pauling của AMTI cho rằng các tàu Trung Quốc thường uy hiếp các tàu tiếp liệu của Malaysia tới hỗ trợ giàn khoan. Hành động của tàu Trung Quốc rất nguy hiểm và cố tình tạo ra nguy cơ xung đột nhằm gây sức ép khiến các tàu dân sự từ bỏ hợp đồng khai thác khí đốt. Theo ông Pauling, nếu các tàu Malaysia không rút lui, Trung Quốc sẽ triển khai một tàu khảo sát cỡ lớn của họ để thăm dò đáy biển bất hợp pháp trong lãnh hải Malaysia. Hơn nữa, tàu thăm dò này còn được hỗ trợ bởi một đội lớn các tàu dân quân biển và một số tàu hải cảnh. Còn tại Indonesia, ông Pauling cho rằng hải cảnh Trung Quốc gần đây cũng bắt đầu quấy rối hoạt động thăm dò dầu khí của Malaysia ở khu vực Lotuna, xung quanh quần đảo Natuna. Indonesia và Trung Quốc thường xuyên chạm trán về quyền đánh bắt cá ở quần đảo này, giáp ranh với Biển Đông. Ông Pauling chia sẻ, đội tàu tuần tra Trung Quốc xuất hiện trong vùng nước của Indonesia ít hơn so với lãnh hải của Malaysia, bởi không có các rạn san hô quan trọng. Tuy nhiên, tình trạng này cũng thay đổi trong mấy tháng gần đây khi tàu Trung Quốc bắt đầu quấy rối hoạt động khoan dầu của Indonesia tại Lotuna. Tương tự như việc quấy rối hoạt động khai thác dầu khí của Malaysia và Việt Nam trong suốt nhiều năm qua. Một máy bay cánh quạt chậm Trung Quốc lại xâm phạm vùng nhận dạng phòng không ADIZ của Đài Loan vào hôm 25 tháng 10, đánh dấu vụ xâm phạm thứ 15 trong tháng này. Cụ thể, máy bay trinh sát điện tử Thiểm Tây I-8 đã tiến vào góc Tây Nam ADIZ. Trong 4 ngày đầu tháng 10, Trung Quốc đã gửi kỷ lục 149 chiến đấu cơ đe dọa vùng trời Đài Loan, nhưng trong 11 lần xâm phạm sau đó, số lượng máy bay đã giảm đáng kể. Kể từ tháng 9 năm ngoái, Trung Quốc tăng cường chiến thuật vùng xám khi điều máy bay răn đe ADIZ Đài Loan gần như mỗi ngày. Đặc biệt, chúng thường áp sát góc Tây Nam ADIZ. Vì sao lại như vậy? Theo South China Morning Post, dẫn lời các chuyên gia quân sự cho biết, khu vực này có địa thế rất thích hợp để Trung Quốc quan sát những căn cứ quan trọng của Đài Loan. Cụ thể, Lu Lixi, cựu giảng viên tại Học viện Hải quân Đài Loan ở Cao Hùng nói rằng có một khoảng trống ở phía Tây Nam, trong dãy núi trung ương của Đài Loan, cao hơn mực nước biển khoảng 3.000 mét. Khoảng trống cho phép hệ thống radar của máy bay Trung Quốc có thể nhìn thoáng qua các căn cứ không quân của Đài Loan ở phía đông thành phố Hoa Liên và ở huyện Đài Đồng. Theo thống kê do cơ quan phòng vệ Đài Loan công bố, trong vài năm qua, dàn chiến cơ được không quân Trung Quốc cắt cử thực hiện những thông điệp răn đe, bao gồm máy bay KJ-500 với hệ thống kiểm soát và cảnh báo sớm, tiêm kích J-16, máy bay ném bom H-6K, tiêm kích Su-30 và các loại khác, với mục tiêu tập luyện khả năng bay tác chiến lẫn thu thập dữ liệu về địa hình và cảnh quan của hòn đảo tự trị. Bắc Kinh sẽ không bao giờ cho phép Đài Loan tham gia vào Liên Hợp Quốc, theo cựu đại sứ Trung Quốc tại Mỹ Thôi Thiên Khải vừa tuyên bố. Gần đây, quan chức Mỹ và Đài Loan thảo luận về việc hòn đảo tự trị tham gia một cách có ý nghĩa vào Liên Hợp Quốc. Về chuyện này, ông Thôi hôm 25 tháng 10 cho rằng nó hoàn toàn đi ngược với lịch sử. Nghị quyết 2758 của Liên Hợp Quốc thông qua cách đây 50 năm đã làm rõ ràng chỉ có một Trung Quốc trên thế giới và cũng được người Mỹ công nhận. Tại sao bây giờ họ lại muốn đảo ngược điều đó?
Cựu đại sứ Trung Quốc cho rằng Mỹ đang có một động cơ kín kẽ khi lên tiếng ủng hộ Đài Loan tham gia Liên Hợp Quốc, nhưng Bắc Kinh sẽ không để cho Washington giành chiến thắng. Ông Thôi phát biểu bên lề một cuộc gặp ở thủ đô Trung Quốc nhân kỷ niệm 50 năm nước này giành ghế tại Liên Hợp Quốc. Nghị quyết 2758 được thông qua vào năm 1971, chính thức loại bỏ Trung Hoa Dân Quốc tức Đài Loan ra khỏi tổ chức này và chuyển sang thừa nhận chính phủ ở Bắc Kinh là đại diện hợp pháp duy nhất cho Trung Quốc tại Liên Hợp Quốc. Cựu đại sứ Thôi Thiên Khải nói, Liên Hợp Quốc cũng đã thay đổi nhiều suốt 5 thập kỷ qua, đó không còn là nơi mà một vài nước lớn có tiếng nói quyết định cuối cùng. Trật tự thế giới đã chuyển sang con đường công bằng và hợp lý hơn. Trung Quốc luôn xem Đài Loan là một phần lãnh thổ chờ thống nhất và sẽ sử dụng vũ lực nếu cần thiết. Tuy nhiên, gần đây nhiều ý kiến chỉ trích mạnh mẽ Bắc Kinh đã lạm dụng nghị quyết 2758 của Liên Hợp Quốc để chặn đứng Đài Bắc tham gia vào các vấn đề toàn cầu, cũng như bóp nghẹt tiếng nói của 23,5 triệu người dân Đài Loan trên diễn đàn quốc tế. Hôm Chủ nhật, Bộ Ngoại giao Mỹ cho biết các đại diện cấp cao của họ đã gặp gỡ quan chức thuộc cơ quan đối ngoại của Đài Loan để bàn kế hoạch giúp đại diện hòn đảo tham gia sâu rộng hơn vào Liên Hợp Quốc và các tổ chức quốc tế khác. Trong bối cảnh Mỹ Trung đối đầu gay gắt khắp nhiều mặt trận, Washington đang dành sự ủng hộ mạnh mẽ hơn cho Đài Bắc, dù hai bên không thiết lập quan hệ ngoại giao chính thức. Điều đó càng khiến Bắc Kinh nổi cơn thịnh nộ. Gần đây, Tổng thống Joe Biden còn tuyên bố quân đội Mỹ sẽ can thiệp nếu Trung Quốc đánh Đài Loan. Thế nhưng sau đó, các quan chức Mỹ ngầm khẳng định nước này vẫn duy trì sự mơ hồ chiến lược, nghĩa là lấp lửng về khả năng tham chiến nếu giao tranh bùng nổ ở eo biển. Điều đó nhằm giữ vững sự răn đe nhưng không kích động mâu thuẫn quá mức với Trung Quốc. Mặc dù Trung Quốc quyết liệt chặn đường tham gia của Đài Loan trên mọi lĩnh vực quốc tế, cũng như gửi thông điệp răn đe đến mọi quốc gia muốn bắt tay với hòn đảo, thế nhưng Đài Loan vẫn kiên quyết với chuyến công du châu Âu của quan chức cấp cao. Thậm chí, nguồn tin từ đài NSK Nhật Bản cho biết, Chủ tịch Thượng viện Cộng hòa Séc Milos Vystrčin đã cam kết ủng hộ nền dân chủ của Đài Loan trước cuộc gặp dự kiến của ông với người lãnh đạo cơ quan ngoại giao Đài Loan Ngô Chiêu Tiếp. Ông Vystrčin đã đưa ra phát biểu này với đài NSK vào thứ Hai ngày 25 tháng 10 sau khi cơ quan ngoại giao Đài Loan tiết lộ kế hoạch chi tiết về chuyến công du của ông tại Slovakia và Cộng hòa Séc. Chủ tịch Thượng viện Cộng hòa Séc nhấn mạnh đất nước của ông có nhiệm vụ hỗ trợ Đài Loan bảo vệ nền dân chủ. Nói về phản ứng giận dữ của Trung Quốc, ông Vystrčin cho biết rất lấy làm tiếc bởi ông tin rằng chuyến thăm sẽ không vi phạm bất kỳ điều gì. Được biết vào năm ngoái, ông Vystrčin dẫn đầu một phái đoàn gồm khoảng 90 nhà lập pháp và doanh nhân trong chuyến thăm Đài Loan. Ông đã gặp lãnh đạo Thái Anh Văn và có bài phát biểu tại Lập pháp viện Đài Loan. Tại đảo Kim Môn, hiện do Đài Loan kiểm soát, ông Trần sải bước đến bãi đá cách bờ biển Trung Quốc chỉ khoảng 3 km và kể lại lần ông đã bắn pháo sáng vào các tàu của Trung Quốc khi chúng tiến đến quá gần. Những người lính ở tiền đồn cũng bắn súng trường vào đội tàu đó. Chúng tôi chỉ muốn đe dọa, nhưng họ không có vẻ gì sợ hãi. Ông Trần, 50 tuổi, người từng thực hiện nghĩa vụ quân sự ở Kim Môn từ năm 1991 đến 1993 cho biết. Kim Môn nằm ở vị trí tuyến đầu, ngăn cách giữa Đài Loan với Trung Quốc. Hòn đảo nhỏ này cũng là nơi chứng kiến cuộc giao tranh gần đây nhất giữa hai bên vào năm 1958, thời điểm cao trào của chiến tranh lạnh. Ký ức về chuỗi ngày khốc liệt đó đã đeo bám nhiều cư dân Kim Môn đến tận hôm nay. Hiện giờ khi lãnh đạo phòng vệ Đài Loan Khâu Quốc Chính cho rằng căng thẳng eo biển đã lên tới mức đỉnh điểm trong vòng 40 năm, nhịp sống ở Kim Môn vẫn rất chậm rãi và yên bình. Một cựu chiến binh họ Trương chia sẻ, tôi nghĩ hòa bình là điều quan trọng nhất. Trong nền hòa bình, tất cả mọi người đều chiến thắng, còn khi xảy ra chiến tranh, ai nấy đều thua cuộc và mất mát. Kim Môn cách Đài Bắc chưa tới 1 giờ di chuyển bằng máy bay, hiện không có không khí báo động hay cảnh giác, trái ngược với sự lo ngại của chính quyền ở Đài Bắc hay sự kích động của Bắc Kinh. Kim Môn và quần đảo Mã Tổ gần đó thuộc kiểm soát của chính quyền ở Đài Bắc từ năm 1949. Các địa phương này vẫn chứng kiến những màn pháo kích chết người cho đến ngày 15 tháng 12 năm 1978, khi Washington chính thức công nhận Bắc Kinh thay vì Đài Bắc. Bà Jessica Trần, 53 tuổi, là chủ một quán trà, vẫn nhớ như in những ngày phải khẩn cấp đi xuống hầm trú ẩn khi Trung Quốc tấn công. Bà Trần hy vọng những ngày khốn khổ đó sẽ không lặp lại. Nếu có vấn đề, chúng tôi nên ngồi xuống và thảo luận, không nên kích động gây chiến, bà Trần chia sẻ với Reuters. Tại trạm quan sát Masan, vào lúc thủy triều rút xuống, nơi này có khoảng cách gần nhất từ Kim Môn đến lãnh thổ Trung Quốc, chỉ cách nhau chưa đầy 2 cây số. Binh sĩ canh gác ở Masan cũng đã giảm đáng kể từ mức 100.000 quân vào thời điểm căng thẳng nhất. Tuy vậy, xe thiết giáp vẫn thường xuyên tuần hành và binh lính canh gác lối vào nơi ẩn nấp dẫn đến các sở chỉ huy được đào dưới lớp đá dày. Hiện giờ với các loại vũ khí mới, bao gồm tên lửa có độ chính xác cao, Trung Quốc nhiều khả năng bỏ qua Kim Môn để tấn công thẳng vào mục tiêu quân sự ở đảo chính Đài Loan. Dù vậy, quân đội Trung Quốc vẫn có thể dễ dàng phong tỏa Kim Môn nếu cảm thấy cần thiết. Trong khi đó, chính quyền ở Kim Môn đã ra sức quảng bá hòn đảo, không chỉ là di tích chiến tranh mà còn có cảnh quan thiên nhiên tươi đẹp, nơi mà du khách trẻ tuổi có thể ngắm rái cá, các loài chim biển và thưởng thức món hàu địa phương. Trong các cuộc chiến tranh ở Afghanistan, Iraq và Syria,
lực lượng Mỹ luôn giành ưu thế vượt trội trên bầu trời. Tuy nhiên, khả năng không quân áp đảo của Mỹ có thể gặp khó nếu xảy ra giao tranh với Trung Quốc hoặc Nga. Trong kho khí tài của Bộ Tư lệnh Hành quân đặc biệt Hoa Kỳ, SOCOM, cường kích sát thủ AC-130 và máy bay vận tải MC-130 là những chiến đấu cơ hùng mạnh và đáng tin cậy nhất. Thế nhưng, chúng sẽ gặp nguy hiểm, không phù hợp cho các nhiệm vụ cần đối phó với mạng lưới phòng không dày đặc của Trung Quốc và Nga. SOCOM đang tìm giải pháp. Họ cân nhắc trang bị cho cường kích AC-130 tên lửa hành trình và biến MC-130 thành thủy phi cơ để chiến đấu trên các mặt trận đối đầu Nga-Trung. AC-130G Ghost Rider, phiên bản mới nhất của dòng cường kích này, vốn đã được mệnh danh là cỗ máy sát thủ khi mang theo đạn pháo 30mm và 105mm, tên lửa Hellfire và Griffin cùng các loại đạn thông minh. AC-130 vô cùng thiện chiến, có thể bám sát mục tiêu trong thời gian dài và bắn ra hỏa lực đáng kinh ngạc. Thế nhưng, việc bay được thời gian dài cũng có tác dụng phụ, đó là cường kích này khá chậm và dễ bị hỏa lực phòng không của đối phương hạ gục. Trước đây, AC-130 thường chỉ tác chiến về ban đêm để phát huy ưu điểm và hạn chế khuyết điểm của nó. Nhưng giờ đây, SOCOM muốn phát triển hệ thống vũ khí được dẫn đường chính xác độc lập, giúp cho AC-130 có thể khai hỏa từ khoảng cách xa, thoát khỏi tầm bắn của đối phương. Trong cuộc họp gần đây, Bộ Tư lệnh Hành quân đặc biệt Hoa Kỳ được cho là tìm kiếm một loại tên lửa hành trình có tầm bắn ít nhất 370 km, còn tầm bắn lý tưởng lên tới khoảng 740 km, với đầu đạn ít nhất 6 kg và lý tưởng là 17 kg. Tên lửa hành trình là loại vũ khí cận âm, bay ở độ cao thấp, khiến chúng khó bị phát hiện hơn. Nhưng SOCOM cũng muốn chúng có các hệ thống điện tử cho phép truy bắt triệt để mục tiêu sau khi khai hỏa. Nếu được cải tiến, Mỹ hy vọng AC-130 có thể giúp nước này chiến thắng trong cuộc xung đột tiềm tàng với không quân Trung Quốc và Nga. Nga và Trung Quốc vừa diễn tập hải quân chung vào tuần trước, bao gồm việc lần đầu tiên điều tàu chiến đi vòng qua Nhật Bản nhằm thị uy sức mạnh răn đe Mỹ và phương Tây. Về việc này, ông Nicholas Burns, cựu Thứ trưởng Ngoại giao, người được ông Biden đề xuất làm đại sứ Mỹ tại Trung Quốc, đã phát biểu trước Thượng viện vào ngày 20 tháng 10 rằng: "Tôi nghĩ rằng cách đây 10 hay 20 năm, nhiều người trong chúng ta không lường được Nga và Trung Quốc sẽ thắt chặt mối quan hệ chiến lược đến mức này. Vì vậy, ông Burns kêu gọi Mỹ phải củng cố hơn nữa quan hệ với các đồng minh và các đối tác ở châu Á-Thái Bình Dương." Theo ông Burns, Bắc Kinh và Moscow đều có đối thủ truyền kiếp là Washington. Tuy nhiên, bản thân Nga, Trung cũng có nhiều bất đồng trong lịch sử. Và ông Burns cảnh báo Nga nên dè chừng đồng minh thân thiết gần đây của mình. Ứng viên đại sứ Mỹ phát biểu: "Con số của tôi có thể sai lệch một chút, nhưng khoảng 6 hay 7 triệu người Nga sinh sống ở phía đông dãy núi Ural. Trong khi đó, có tới 300 hay 400 triệu người Trung Quốc sống ngay bên dưới. Moscow nên lo ngại về sự thống trị và chi phối của Trung Quốc đối với nền kinh tế Nga về lâu dài. Nga cũng nên lo ngại về Trung Quốc củng cố các cơ sở chế tạo vũ khí hạt nhân ở miền Tây nước này, bao gồm cả thử nghiệm tên lửa siêu thành. Nga nên thận trọng vì Trung Quốc hoàn toàn không bị kiềm chế về kho vũ khí hạt nhân", trích lời ông Burns cảnh báo. Trong bối cảnh Nga-Trung bất ngờ trở thành một cặp bài trùng trên đấu trường quân sự khi có những màn tập trận phô trương khí tài, uy lực cả trên bộ lẫn trên biển, cũng là lúc đánh dấu sự tách xa khỏi trục tam giác cường quốc còn lại là Hoa Kỳ. Từ đây, những hiệp ước song phương vào thời điểm bình ổn giữa Mỹ và Nga được dịp mổ xẻ kỹ về những điều khoản. Vào đầu tuần này, Đại sứ Nga tại Mỹ Anatoly Antonov vừa nhắc đến hiệp ước New START, hiệp ước duy nhất còn lại về kiểm soát vũ khí hạt nhân giữa Mỹ và Nga. Nhà ngoại giao cho rằng điều kiện tiên quyết để thảo luận về vũ khí hạt nhân phi chiến lược giữa hai nước đó là Mỹ phải rút vũ khí hạt nhân của mình khỏi châu Âu trong sứ mệnh củng cố và chia sẻ khí tài hạt nhân với các quốc gia đồng minh trong hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO của Mỹ. Ông Antonov còn yêu cầu Mỹ phải loại bỏ cơ sở hạ tầng để lưu trữ và bảo trì những loại vũ khí này, cũng như chấm dứt sứ mệnh với NATO. Nhà ngoại giao Nga đưa ra bình luận khi cho rằng phía Hoa Kỳ khăng khăng muốn mở rộng chế độ kiểm soát vũ khí hiện tại dựa trên New START, đặc biệt là các loại vũ khí chiến lược mới nhất của Nga. Ông Antonov khẳng định Nga không ngại thảo luận về vai trò và vị trí trong hiệp ước New START. Trong một diễn biến căng thẳng khác với phương Tây, Nga đã chỉ trích gay gắt Bộ trưởng Quốc phòng Đức bà Annegret Kramp-Karrenbauer vì lời kêu gọi NATO cần thiết phải củng cố năng lực răn đe Moscow. Hôm thứ Hai, phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Nga Maria Zakharova cho biết việc NATO thiếu thiện chí đối thoại để giảm căng thẳng đã được chứng minh qua lời tuyên bố của Bộ trưởng Quốc phòng Đức. Bà ấy đã kêu gọi lực lượng vũ trang của NATO phải sẵn sàng chống lại Nga. "Chúng tôi hy vọng rằng Đức sẽ có các vị lãnh đạo hiểu chuyện và đủ khả năng để không nghe theo lời khuyên thất sách, để rồi thách thức sức mạnh và dẫn tới sự đáp trả tàn khốc của quân đội Nga." Cũng theo phát ngôn Zakharova, NATO đang có ý định tăng cường tuần tra sát biên giới Nga ở biển Baltic, Biển Đen, cũng như tăng cường tính linh hoạt của quân đội liên minh. Người phát ngôn cho rằng phương Tây đã phá vỡ hiệp ước INF để thoải mái củng cố các hệ thống tên lửa phòng không và triển khai tiêm kích F-35.
Trước đó, trong cuộc họp các Bộ trưởng Quốc phòng NATO ở thủ đô Bỉ vào ngày 21 và 22 tháng 10, quan chức đứng đầu ngành quốc phòng Đức Graham Korrenpower đã lên tiếng rằng NATO phải sẵn sàng dùng mọi biện pháp quân sự chống lại Nga, bao gồm cả vũ khí nguyên tử nếu cần thiết. Tổng thống Mỹ Joe Biden hôm qua ngày 26 tháng 10 vừa tham gia hội nghị thượng đỉnh trực tuyến với Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á ASEAN, đánh dấu lần đầu Tổng thống Mỹ xuất hiện ở sự kiện sau 4 năm. Washington hiện đang xem ASEAN là chìa khóa cho chiến lược kiềm hãm sự trỗi dậy của Trung Quốc. Trước cuộc họp, Nhà Trắng cho biết Tổng thống Biden sẽ thảo luận về cam kết lâu dài của Hoa Kỳ đối với vai trò trung tâm của ASEAN trong các vấn đề khu vực và các sáng kiến mới nhằm tăng cường quan hệ đối tác chiến lược của Hoa Kỳ với khối khi cùng nhau chấm dứt đại dịch COVID-19, giải quyết cuộc khủng hoảng khí hậu, thúc đẩy tăng trưởng kinh tế và giải quyết một loạt các thách thức và bàn về các cơ hội khác trong khu vực. Mỹ đã không tham gia các hội nghị thượng đỉnh ASEAN ở cấp tổng thống kể từ khi ông Donald Trump dự hội nghị ASEAN Hoa Kỳ tại thủ đô Manila của Philippines vào năm 2017. Hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 38 và 39 cùng các hội nghị cấp cao giữa ASEAN và các đối tác sẽ diễn ra theo hình thức trực tuyến trong 3 ngày, bắt đầu từ hôm nay. Ngoài Tổng thống Mỹ, Thủ tướng Trung Quốc Lý Khắc Cường và một số lãnh đạo thế giới cũng tham dự. Hội nghị dự kiến bàn về vấn đề Myanmar, Biển Đông và đại dịch COVID-19. Các nhà phân tích cho rằng cuộc gặp của ông Biden với ASEAN phản ánh nỗ lực của chính quyền ở Washington nhằm thu hút các đồng minh và đối tác cùng ứng phó với sự khiêu khích của Bắc Kinh. Liên quan đến việc Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Tayyip Erdogan vào ngày 23 tháng 10 ra lệnh trục xuất đại sứ 10 nước phương Tây. Vào đầu tuần này, câu chuyện có vẻ đã khởi sắc hơn khi Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Tayyip Erdogan cho biết các đại sứ phương Tây đã lùi lại một bước với lời khẳng định sẽ cẩn thận hơn trong các tuyên bố của mình cũng như sẽ không can thiệp vào công việc nước chủ nhà. Trước đó, ông Erdogan đã chỉ thị một lệnh gay gắt này sau khi đại sứ 10 nước phương Tây tại Thổ Nhĩ Kỳ vào ngày 18 tháng 10 đăng tải tuyên bố chung trên mạng xã hội yêu cầu thả nhà hoạt động và nhà từ thiện Osman Kavala, 64 tuổi. Nói về ông Kavala, ông đã bị Thổ Nhĩ Kỳ giam giữ từ năm 2017 vì tội tài trợ cho các cuộc biểu tình năm 2013 và tham gia vào một cuộc đảo chính thất bại vào năm 2016. Nhưng hiện chưa bị kết án và các phiên tòa vẫn tiếp tục. Các nhóm nhân quyền nói rằng việc bắt giữ ông Kavala là tượng trưng cho hành vi đàn áp đối với những người bất đồng chính kiến của chính quyền Tổng thống Erdogan. Nhà Trắng mới đây cũng vừa công bố một thông tin đáng chú ý. Theo đó, Cố vấn An ninh Quốc gia Hoa Kỳ Jake Sullivan đã gặp đại diện của chính phủ thống nhất quốc gia Myanmar NUG, thường được biết đến là một chính phủ bóng tối do những người phản đối chính phủ quân sự thành lập, qua một cuộc gặp trực tuyến. Trong một cuộc họp ảo với các đại diện của NUG là Duwala Sila và Jin Mao, ông Sullivan nhắc lại sự ủng hộ tiếp tục của Hoa Kỳ đối với phong trào ủng hộ dân chủ ở Myanmar và thảo luận về những nỗ lực đang diễn ra để khôi phục lại con đường dân chủ của đất nước. Ông Sullivan cũng bày tỏ lo ngại về hành động bạo lực của chính quyền quân đội và cho biết Mỹ sẽ tiếp tục đề cao trách nhiệm giải trình đối với cuộc đảo chính. Các cuộc biểu tình và tình trạng bất ổn đã khiến Myanmar tê liệt kể từ cuộc đảo chính ngày 1 tháng 2. Những người phản đối đã cáo buộc quân đội có hành động tàn bạo và vũ lực quá mức đối với dân thường. Trong khi đó, phía quân đội lại đổ lỗi tình trạng bất ổn là do những kẻ cực đoan liên minh với chính phủ bóng tối. Cũng trong cuộc họp, ông Sullivan bày tỏ quan ngại đặc biệt về vụ bắt giữ nhà hoạt động ủng hộ dân chủ Ko Jimmy gần đây và lưu ý Hoa Kỳ sẽ tiếp tục vận động cho việc trả tự do cho anh ta. Tuyên bố của Nhà Trắng cũng cho biết ông Sullivan và các quan chức của NUG đã thảo luận về đại dịch COVID-19 ở Myanmar và những nỗ lực liên tục của Hoa Kỳ nhằm cung cấp hỗ trợ nhân đạo trực tiếp cho người dân quốc gia Đông Nam Á. Hôm 25 tháng 10, các thương nhân ở Pakistan đã dùng các khối đá chặn một đường cao tốc để yêu cầu giới chức mở cửa lại biên giới Chaman giữa Pakistan và Afghanistan. Hiện hàng trăm xe tải và các phương tiện khác đang xếp hàng dài tại cửa ngõ giữa hai nước. Chủ tịch Hiệp hội Thương nhân Chaman, Sadiq Achakzai cho biết, đây là biện pháp cuối cùng. Chúng tôi quyết định phong tỏa quốc lộ này cho đến khi giới chức mở cửa biên giới để thông thương. Được biết, cửa khẩu Chaman là nơi giao thương lớn thứ hai giữa Pakistan và Afghanistan sau Torkham ở Khyber Pakhtunkhwa. Địa điểm này nối với Spring Borda ở tỉnh Kandahar của Afghanistan. Trước đây có hàng nghìn lao động và thương nhân từ cả hai quốc gia lưu thông qua lại cửa khẩu này. Hiện Chaman là nơi mang lại nguồn thu hải quan đáng kể, một nguồn lợi lớn cho chính phủ Taliban trong bối cảnh Afghanistan đang thiếu tiền mặt trầm trọng. Được biết, cửa khẩu Chaman đã cửa đóng then cài trong khoảng 3 tuần qua, bất chấp sự phản đối gay gắt của những đoàn xe dài xếp hàng đợi lưu thông qua biên giới. Ban đầu, chính quyền Pakistan đóng cửa Chaman do lo ngại các mối đe dọa về an ninh, tranh chấp, cùng với đó là ngăn chặn sự lây lan dịch COVID-19. Tuy nhiên, đến nay, tính hợp lệ của giấy thông hành Afghanistan đã trở thành rào cản lớn, khiến cửa khẩu Chaman vẫn chưa được mở trở lại, bất chấp những khó khăn của các thương lái và nông dân địa phương.
Hôm 24 tháng 10, biên giới đã được mở trong thời gian ngắn để những người có nhu cầu y tế khẩn cấp vào Pakistan, quốc gia có hệ thống y tế phát triển hơn nhiều so với Afghanistan. Tuy nhiên, sau đó, cửa khẩu nhanh chóng bị đóng trở lại, khiến nhiều người mắc kẹt tại khu vực cửa ngõ giữa hai nước. Những người di cư ở biên giới Ba Lan, Belarus đang đối mặt với tương lai bất định khi mùa đông về. John Mohammed, 16 tuổi, người di cư Somalia, đã bị chết cóng khi nỗ lực vượt biên từ Belarus vào Ba Lan. Trước đó, Diot đã không may đánh rơi đôi giày của mình sau khi băng sông và lang thang trong khu rừng dọc biên giới. Đã chỉ là một trong số hàng nghìn người, trong đó có cả trẻ em từ Trung Đông, Châu Phi và Afghanistan, cố gắng nhập cảnh vào Ba Lan từ Belarus trong những tuần gần đây. Các tổ chức từ thiện cho biết người di cư phải đối mặt với muôn vàn khó khăn. Anh Ibrahim, người Somalia, đã rời bỏ quê hương mình từ khoảng nửa tháng trước. Anh cho biết thời tiết rất lạnh, trong khi người di cư hầu như không còn giày để mang. Bản thân Ibrahim đã nhờ đến dịch vụ hỗ trợ y tế để nâng thân nhiệt. Ba người đồng hành cùng anh cũng đã phải cấp cứu do sức khỏe suy kiệt, bong gân mắc cá chân hay bị hạ thân nhiệt. Cao ủy Liên Hợp Quốc về người tị nạn UNHCR đã cáo buộc Ba Lan vi phạm luật pháp quốc tế khi ra sức buộc người di cư trở lại Belarus thay vì cho họ cơ hội tị nạn. Trong khi đó, Ba Lan khẳng định vẫn đang thực thi các nghĩa vụ quốc tế, trong khi ngăn chặn dòng người di cư vốn định hình đích đến là các nước ở Tây Âu chứ không phải Ba Lan. Các nhà chức trách nước này cho biết, kể từ đầu tháng 8 đến nay đã có hơn 15.000 người di cư. Trong đó chủ yếu là công dân Iraq, Afghanistan và Syria tìm đến biên giới Belarus-Ba Lan. Dòng người di cư ngày một ồ ạt với hơn 500 trường hợp mỗi ngày. Liên minh châu Âu EU tố Belarus đứng sau thúc đẩy dòng người di cư nhằm trả đũa cho các lệnh trừng phạt mà khối này đã áp đặt lên Minsk do cáo buộc vi phạm nhân quyền. Theo các quy định hiện tại của EU, người di cư sẽ xin tị nạn tại quốc gia đầu tiên họ nhập cảnh. Tuy nhiên, khối này đang lên kế hoạch cải cách các nguyên tắc để nhiều nước có thể tiếp nhận người tị nạn. Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin quốc tế hôm nay. Cảm ơn quý khán giả đã theo dõi. FBNC sẽ tiếp tục cập nhật những thông tin mới và nóng nhất xoay quanh các diễn biến xảy ra trên toàn cầu. Hãy bấm theo dõi FBNC ngày hôm nay để luôn đồng hành cùng chúng tôi trong các bản tin tiếp theo. Xin chào và hẹn gặp lại.